chuyện tình của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận bị lộ, những khoảnh khắc ngọt ngào của họ khiến mọi người ghen tị. Dưới đây là bài văn dài theo phong cách ngôn tình hậu trường, bùng nổ mạng xã hội, xoay quanh chuyện tình bị lộ và những khoảnh khắc ngọt ngào khiến ai cũng phải ghen tị của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận khi chuyện tình bị lộ và cả thế giới không thể rời mắt. Trong giới giải trí, có những bí mật được giữ kín rất lâu, không phải vì không có dấu hiệu, mà vì không ai nghĩ nó là thật. Cho đến một ngày, mọi thứ bị lộ. Phần 1, bức ảnh đầu tiên mồi lửa cho tất cả. Mọi chuyện bắt đầu chỉ từ một bức ảnh, không rõ nét, không hoàn hảo, chỉ là hai người bước cạnh nhau vào buổi tối, không có ekip, không có ánh đèn, chỉ có một khoảnh khắc rất đời thường. Nhưng điều khiến mọi người chú ý không phải là họ ở đâu, mà là cách họ đi cạnh nhau, không xa, không quá gần, nhưng đủ để thấy sự quen thuộc. Phần 2, những khoảnh khắc tiếp theo khi trùng hợp không còn là trùng hợp. Sau bức ảnh đó, cư dân mạng bắt đầu đào lại và mọi thứ dần trở nên rõ ràng hơn. 1. Những lần xuất hiện cùng thời điểm, cùng ché chin ở một địa điểm, cùng mặc những món đồ tương tự, cùng biến mất trong cùng một khoảng thời gian. Ban đầu chỉ là suy đoán, nhưng khi ghép lại, nó trở thành một câu chuyện. 2. Những khoảnh khắc đời thường nhưng lại rất đặc biệt. Một đoạn video ngắn được lan truyền, anh đứng chờ, cô bước ra, anh đưa tay đỡ cô xuống bậc thềm, rất tự nhiên, không phô trương, nhưng chính điều đó lại khiến người ta không thể rời mắt. 3. Một ánh nhìn khi mọi thứ đã quá rõ. Có một clip khác, không có âm thanh rõ ràng, không có hành động lớn, chỉ là anh nhìn cô trong một khoảnh khắc rất ngắn, nhưng ánh mắt đó không giống với bất kỳ ai khác. Phần 3, mạng xã hội bùng nổ khi ai cũng muốn xác nhận. 1. Những bình luận tràn ngập, họ thật sự đang hẹn hò sao? Không thể chỉ là bạn bè được, nhìn cách anh ấy quan tâm cô ấy kìa, mỗi người một ý, nhưng tất cả đều xoay quanh một điều, họ có gì đó đặc biệt. 2. Fan vừa sốc vừa hạnh phúc, có người bất ngờ, có người vui mừng, có người ghen tị, nhưng không ai có thể phủ nhận những khoảnh khắc đó quá ngọt ngào. Phần 4, những khoảnh khắc khiến ai cũng phải ghen tị. 1. Sự quan tâm không cần thể hiện. Hứa Khải không phải kiểu người thể hiện quá nhiều, nhưng khi ở cạnh cô, anh luôn để ý những chi tiết nhỏ, quan sát cô nhiều hơn và hành động trước khi cô kịp nói. 2. Sự thoải mái hiếm thấy của cô. Đàm Tùng Vận vốn luôn giữ hình tượng trước công chúng, nhưng khi ở cạnh anh, cô cười nhiều hơn, tự nhiên hơn và không cần phòng bị. 3. Những khoảnh khắc chỉ dành cho nhau. Có những lần họ đứng giữa rất nhiều người, nhưng ánh mắt chỉ hướng về đối phương, như thể thế giới xung quanh không còn quan trọng. Phần 5, khi chuyện tình không cần xác nhận vẫn khiến người ta tin. Họ không lên tiếng ngay, không phủ nhận, không công khai, nhưng chính điều đó lại khiến mọi người tin hơn, bởi vì những gì họ thể hiện đã nói lên tất cả. Kết, một câu chuyện bị lộ nhưng lại đẹp theo cách riêng. Có những chuyện tình khi bị lộ ra sẽ trở nên phức tạp, nhưng câu chuyện của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải lại khác, không ồn ào, không tranh cãi lớn, chỉ là những khoảnh khắc rất thật, rất đời, nhưng lại khiến người ta mỉm cười, rung động và có chút ghen tị. Và có lẽ điều khiến câu chuyện này trở nên đặc biệt không phải là việc nó bị lộ, mà là dù bị nhìn thấy bởi cả thế giới, nó vẫn giữ được sự chân thành ban đầu. Một tình yêu không cần phô trương, nhưng chỉ cần một ánh nhìn cũng đủ để khiến cả thế giới tin rằng đó là thật. Sau khi loạt hình ảnh bị lộ, mạng xã hội không còn chỉ là nơi bàn tán, mà trở thành một cơn bão, tin đồn lan rộng và vượt khỏi tầm kiểm soát. Không còn là một vài bài đăng, mà là hàng nghìn bình luận, hàng trăm video phân tích và vô số bằng chứng được ghép lại. Mỗi ngày trôi qua, áp lực càng lớn, sự im lặng kéo dài nhưng không thể mãi mãi. Ban đầu, họ chọn im lặng, không phản hồi, không phủ nhận, không xác nhận, nhưng chính sự im lặng đó lại khiến mọi thứ trở nên căng thẳng hơn. Quyết định lên tiếng không phải vì bản thân, mà vì nhau. Cuối cùng, họ không thể tiếp tục né tránh, không phải vì áp lực dư luận, mà vì không muốn người kia phải chịu đựng một mình. Bài đăng định mệnh. Một buổi tối, tài khoản cá nhân của Hứa Khải đăng tải một dòng trạng thái: có những điều tôi không định nói ra, nhưng nếu sự im lặng khiến người quan trọng bị tổn thương, thì tôi sẽ nói. Đúng, tôi đang ở bên một người mà tôi rất trân trọng, không nhắc tên, không giải thích dài dòng, nhưng đủ để làm cả mạng xã hội nổ tung. Câu trả lời từ cô dịu dàng nhưng rõ ràng. Chỉ vài phút sau, Đàm Tùng Vận đăng một dòng ngắn: không cần phải hoàn hảo, chỉ cần là thật. Không xác nhận trực tiếp, nhưng cũng không phủ nhận, và lần này không ai còn nghi ngờ nữa. Lần đầu xuất hiện cùng nhau sau tất cả sóng gió, một sự kiện lớn và mọi ánh mắt đều hướng về họ. Vài ngày sau, một sự kiện giải trí lớn diễn ra, hàng loạt nghệ sĩ tham dự, truyền thông có mặt, nhưng điều mọi người chờ đợi không phải sự kiện, mà là họ có xuất hiện cùng nhau không. Khoảnh khắc bước xuống xe khi mọi thứ được xác nhận bằng hành động. Chiếc xe dừng lại, cửa mở, Hứa Khải bước xuống trước, sau đó anh quay lại, đưa tay ra. Một giây sau, Đàm Tùng Vận bước xuống, đặt tay vào tay anh, không do dự, không né tránh. Tiếng máy ảnh vang lên liên tục,
đèn flash sáng liên hồi, nhưng giữa tất cả họ không buông tay, không vội rời đi, chỉ bước cùng nhau, rất tự nhiên, không cần lời nói nhưng ai cũng hiểu, không có tuyên bố chính thức, không có bài phát biểu, nhưng khoảnh khắc đó đã là câu trả lời rõ ràng nhất. Ánh mắt lần này không còn né tránh, trên thảm đỏ họ vẫn giữ khoảng cách vừa đủ, nhưng khi nhìn nhau không còn vội vàng quay đi, không còn giấu cảm xúc, chỉ là một ánh nhìn bình tĩnh nhưng đầy chắc chắn. Phản ứng của fan khi giấc mơ trở thành sự thật. Tôi đã chờ khoảnh khắc này, họ thật sự dũng cảm. Đây là câu chuyện đẹp nhất, không còn tranh cãi, chỉ còn chúc phúc. Những nghi ngờ trước đó dần biến mất, thay vào đó là sự ủng hộ, sự xúc động và những lời chúc chân thành. Kết khi tình yêu không còn cần chứng minh vì họ đã chọn đứng cạnh nhau. Có thể họ đã từng im lặng, từng né tránh, từng để mọi người suy đoán, nhưng cuối cùng họ đã chọn không giấu nữa, không phải để chứng minh điều gì với thế giới, mà là để bảo vệ nhau. Và có lẽ điều đẹp nhất không phải là việc họ công khai, mà là trong lúc khó khăn nhất, họ không buông tay mà chọn đứng cạnh nhau ngay trước cả thế giới. Câu chuyện của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải từ đây không còn là bí mật mà trở thành một tình yêu đủ mạnh để đối diện với tất cả. Sau khoảnh khắc nắm tay nhau trước công chúng, mọi thứ không còn giống như trước, không còn sự riêng tư, không còn những góc khuất để trốn tránh, chỉ còn ánh nhìn của cả thế giới. Mỗi ngày đều là một bài kiểm tra, họ đi đâu cũng có người theo dõi, họ nói gì cũng bị phân tích, một nụ cười, một cái nhìn, thậm chí là sự im lặng cũng trở thành chủ đề bàn tán. Những lời nghi ngờ không ngừng xuất hiện, không phải ai cũng tin vào tình yêu của họ. Có người nói chỉ là chiêu PR rồi cũng sẽ chia tay thôi, không thể bền lâu trong showbiz. Những lời đó không lớn nhưng đủ để làm tổn thương. Khoảnh khắc họ cũng mệt mỏi, có những ngày họ không nói nhiều, không phải vì giận nhau, mà vì quá mệt với thế giới bên ngoài. Nhưng điều đặc biệt là dù mệt mỏi, họ không rời nhau, cách họ bảo vệ nhau không ồn ào, nhưng vững chắc, không tranh cãi với thế giới, chỉ tin vào nhau. Họ không lên tiếng trước mọi tin đồn, không phản bác từng lời nói, bởi vì họ hiểu càng giải thích, càng dễ bị cuốn vào. Thay vào đó, họ chọn tin tưởng, luôn đứng về phía nhau trong những lúc khó khăn. Có lần, một tin đồn lớn xuất hiện, áp lực đổ dồn lên Đàm Tùng Vận. Cô không giải thích ngay, chỉ im lặng, nhưng ngày hôm sau, Hứa Khải xuất hiện cạnh cô trong một sự kiện, không nói gì, chỉ đứng đó, nhưng ánh mắt rất rõ ràng. Anh đây, những hành động nhỏ nhưng là lời bảo vệ mạnh nhất. Anh luôn đi bên phía đông người hơn, cô luôn nắm tay anh khi có ánh đèn flash và họ không buông tay khi bị chú ý nhất. Không cần tuyên bố, nhưng ai cũng hiểu họ đang bảo vệ nhau. Một lời nói đơn giản nhưng đủ để yên tâm. Một lần hiếm hoi, anh nói chuyện của chúng tôi không cần ai hiểu hết, chỉ cần chúng tôi hiểu nhau là đủ. Cô không nói thêm gì, chỉ mỉm cười. Cuộc sống sau sóng gió khi hạnh phúc trở nên giản dị. Sau tất cả những ồn ào, mọi thứ dần lắng lại, không còn quá nhiều tranh cãi, không còn quá nhiều áp lực, chỉ còn một cuộc sống rất bình thường. Những ngày không có ánh đèn, họ không luôn xuất hiện trước công chúng. Có những ngày chỉ là cùng nhau ăn một bữa tối, cùng đi dạo, cùng ngồi im lặng. Những điều rất nhỏ nhưng lại là hạnh phúc thật. Khi họ không cần chứng minh điều gì nữa, họ không cần phải thể hiện tình cảm trước ống kính, đăng tải những khoảnh khắc ngọt ngào hay chứng minh mình hạnh phúc, bởi vì hạnh phúc đó, họ tự biết, một tình yêu trưởng thành không còn là những rung động ban đầu, không còn là cảm xúc bùng nổ, mà là sự thấu hiểu, sự kiên nhẫn và sự lựa chọn ở lại mỗi ngày. Kết khi tình yêu không còn là câu chuyện mà là cuộc sống. Có những tình yêu bắt đầu rất đẹp nhưng kết thúc vì không vượt qua được áp lực. Nhưng câu chuyện của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải lại khác. Họ đã đối diện với dư luận, chịu đựng những hiểu lầm và đi qua những ngày khó khăn nhất, để rồi cuối cùng họ không chỉ ở bên nhau vì yêu, mà vì đã cùng nhau vượt qua tất cả. Và có lẽ điều cảm động nhất không phải là những khoảnh khắc ngọt ngào, mà là khi mọi thứ trở nên khó khăn nhất, họ vẫn không buông tay. Một tình yêu không hoàn hảo, nhưng rất thật và đủ mạnh để trở thành một phần của cuộc sống.